tiếng trên toàn thế giới đó nha. Một cái đèn đỏ nè, mấy đứa cho con nào. Rồi mỗi đứa một bộ mặc vô. Đó, mỗi đứa một bộ. Dạ, đúng rồi kìa. Mỗi đứa một bộ mặc vô đi. Cô chưa? Nói chuyện. Con mình ngồi bên này chụp qua này. Mama, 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 papa, papa.